Ok, lấyនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើវីដេអូមួយបរិញ្ញាដល់អ្នកដែលអត់ចេះអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញនៅ template មួយtemplate នោះវាមានឈ្មោះថា viewer សម្រាប់ blogger សម្រាប់គិតថាវាល្អសម្រាប់អត្ថបទឬក៏រឿងក៏វាអត់ល្អតែនិយាយចំសម្រាប់អត្ថបទល្អជាងនេះបើយើងចង់ដាក់រឿងដូចថាយើងចេះឆ្នៃបង្កើតធ្វើវាទៀតណាថាធ្វើឲ្យទៅលក្ខណៈបែបហ្នឹងថាយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើហើយខ្ញុំក៏មិនប្រកាសថាធ្វើទៅដូចហ្នឹងសំខាន់លើកូដយើងធ្វើការកែកូដកែអីចឹងទៀតអូខេឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមួយគឺអានេះ top tip ណាចានេះជាប្រភេទ template ចាស់ចឹងខ្ញុំទៅអានេះបច្ចេកវិទ្យាព័ត៌មានអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើមួយទៀតទៅហៅ blog តាមមួយដើម្បីធ្វើតេស្តអូខេអានេះអត់ទេសារតែមានដោយសារតែមានហើយអញ្ចឹងជុំអាសិនចាំបន្តិច article ឡើយ article rewrite អានេះយើងដាក់ចោលអញ្ចឹងទុកចោលសិនហើយអញ្ចឹងហើយឥឡូវតាក់ទងនឹងនេះអីក៏វានេះដែរអូខេនេះយូរឲ្យទុកចោលមិនដែរនឹងរកផងនឹងមានណាចូលមើលទេតាក់ទងនឹងវីដេអូណាឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមទៀតឥឡូវ content create submission content create អត់កើតទេចោលយូរហើយអូខេឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើម install វានៅលើ tip content នៅចូលនៅកន្លែងtemplate យើងចូលឡើង template យើងធ្វើការ design វាទីដំបូងគឺយើងត្រូវ download អានេះ the viewer យើងអាចចុច download ក្នុងមកចូលទៅកាន់មានយើងធ្វើការ download ក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបាន download ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានអីទៅនេះទៀតទេធ្វើការបើកនៅ file អូខេហើយក្នុងនេះវាមាន document អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបង្វិលមកវិញធម្មតានៅក្នុង blogger មួយអ្នកដែលធ្វើមួយវាគេច្រើនតែបង្ហាញអំពីគេថាវិធីសាស្ត្រ document ជាទូទៅ tool ធ្វើការបង្ហាញថាត្រូវធ្វើមិនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនៅក្នុងទាំងអស់ទី1ខ្ញុំធ្វើការ copy ចម្លងវាចម្លងទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវដឹងដែរក្នុងនេះវាមានកន្លែង index ចុចលើវាមកតាក់ទងនឹង view អញ្ចឹងទី1គឺគេបញ្យល់យើង by full get remove footer credit អញ្ចឹងទី1 table content installation នេះឲ្យយើង install តាមអញ្ចឹងក៏បានឬក៏យើង copy ក៏បានដែរអញ្ចឹងទី1គឺដូចតែគ្នាទេអត់មានអីខុសគ្នាទេ add link ទី1ក្នុងនេះគេអត់មានប្រើទី1ទេគេប្រើ ABC អញ្ចឹង must be enabled to make responsive note before upload អញ្ចឹងមុននឹងយើង upload នឹងចូលគឺយើងត្រូវចូលមក template សិន enable mobile នេះសិនអូខេ enable ហ្នឹងហើយគឺយើងធ្វើការកំណត់ចឹងហើយណា enable mobile click edit HTML យើងអាចលុបហើយយើងយកមកផាសវាចូលទៅអានេះអត់មានបញ្ហាទេរូបសញ្ញានេះវាគ្រាន់ចង់បង្ហាញថាបើសិនយើងចង់ប្រើ HTTPS security នេះអាចដាក់បានយើង click hide warning មកចុច save អូខេចឹងចង់ចាំតិចឥឡូវហើយយើងចាប់ផ្ដើមចុច view block អ៊ីនធឺណិតរៀងយឺតតិចទី1ហើយនេះគឺទី2គេថា add social link កន្លែង link នេះគឺតម្រូវឲ្យយើងធ្វើការ add ដែរ add តាមអ្វីដែលគេបានបង្ហាញអញ្ចឹងយើងអាច copy មកអូខេsocial link អញ្ចឹងវាចេញហើយនៃលក្ខណៈនេះមានន័យថា
ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ custom ខ្លួនឯងបានអញ្ចឹងទីមួយយើងចូលមកកន្លែង widget layout widget ហ្នឹងហើយយើងធ្វើការក្នុងនេះគឺគេតម្រូវឲ្យយើងនឹងធ្វើការដាក់ layout click on social network widget edit អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគេឲ្យ click កន្លែង social network edit នេះចុចឡើង social network edit បន្ទាប់មកគឺយើងយកកូដនេះយកមកដាក់កូដហើយកន្លែងអូខេហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងដាក់ចឹងសិនហើយកន្លែង subscribe ក៏ថាលេង SoundCloud ក៏យើងអាចដូរបាន social network widget count Twitter យើងអាចដាក់ឈ្មោះ username អូខេអានេះ style Twitter អញ្ចឹងណា .com/ ឥឡូវឧទាហរណ៍ថាចឹងដាក់សាកល្បងហើយបន្ទាប់មក Facebook អញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺដាក់សាកល្បងហ្នឹងហើយប៉ុណ្្នឹងហើយខ្ញុំចុច save ប៉ុណ្្នឹងសិនឧទាហរណ៍មើលសិនពួកកូដខ្លះអាច error ដែរខ្ញុំធ្វើការដាក់ចឹងមកហើយចាំមើលវាចាញ់មកមិននេះមានន័យថាដាក់ទៅវាចាញ់មកអស់ហើយវាចាញ់ហ្នឹងអត់មានបញ្ហាអញ្ចឹងទេហើយចាំមកគឺចូលមកកាន់របស់យើងហ្មងអញ្ចឹងវាកន្លែងហ្នឹងជាចំនួន fan ប្រហែល follow ប្រហែលគឺនៅក្នុងនោះទាំងអស់ធ្វើការបង្ហាញ fan ប៉ុណ្ណេះហើយនេះមិនអីទេកន្លែងហ្នឹងគឺយើងអាច edit បានអញ្ចឹងមានន័យថាយើងធ្វើការដាក់កន្លែងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើតាមអ្វីដែលអ្នកក្នុងនេះវាណែនាំទាំងអស់មានអីពិបាកប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់តែចង់បង្ហាញដល់អ្នកមួយចំនួនគាត់អត់សូវដឹងនិយាយចំអត់សូវចេះអង់គ្លេសអញ្ចឹងទេគាត់យល់ប៉ុន្តែគាត់ចង់ចេះបើសិនជាសួរផ្ទាល់នៅហ្មងប្រាប់ធម្មតាគាត់អាចនឹងធ្វើមិនកើតអញ្ចឹងមានធ្វើវីដេអូបញ្យល់តែម្ដងហើយទីអានេះគឺឲ្យយើង upload logo ណា logo អាច upload នៅពេលក្រោយនេះ logo ជាប្រភេទចេះនេះដូចរូបនេះរូប blogger អាហ្នឹងគេហៅ logo ហើយ sponsor logo អញ្ចឹងយើងអាចដាក់កំណត់រូបស្អីៗអញ្ចឹងទី1ទី2ហ្នឹងបាច់ទេនៅក្រោយសិន edit top menu នេះ edit top menu HTML on blocker edit HTML scroll down to find the code កន្លែងកូដនេះ menu ហ្នឹងគឺនៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងដើម្បីដូរអាហ្នឹងបានគឺយើងចូលមកកាន់កន្លែង template edit HTML អូខេហើយបន្ទាប់មកយើងចុច control អក្សរ F ដាក់កូដនឹងចូលធ្វើការ find ឃើញទេ home about contact នេះឃើញទេ home about contact និង error page អញ្ចឹងវានៅលើនេះណា top menu ហើយបើយើងចង់ដូរឲ្យទៀត change នេះ change កន្លែងថា change កន្លែង slash នេះវា in URL សំដៅលើ address របស់យើងឧទាហរណ៍ address ចាស់អូខេអានេះគេហៅ URL ហើយក៏ជា address នេះអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេហៅ URL ហើយដាក់ចូលឡើងហ្នឹងហើយទី2គេឲ្យ edit main menu ដូចគ្នាដែរគឺយើងធ្វើការ scroll មកយើងធ្វើការដូរឡើង business នេះយើងអាចដូរបាននេះកន្លែង business នេះយើងអាចដូរដាក់ឈ្មោះអីក៏បានដែរអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺនៅម្ដុំនឹងដូចគ្នាទេគឺយើងត្រូវចូលទៅកាន់ class member 2អូខេហើយកន្លែងហ្នឹងគឺ class member 2ចុចតែបន្តិចក៏បានដែរនេះឃើញទេកន្លែង business កន្លែង business កន្លែងនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំអាចដូរដាក់ថាអញ្ចេះក៏បានដែរ movie អញ្ចឹង click save movie អញ្ចឹងកន្លែង movie ឥឡូវខ្ញុំធ្វើការ refresh ហើយប៉ុន្តែមុន refresh save នេះឲ្យបានសិនចឹងកន្លែងហ្នឹងធ្វើការដូរយើងអាចអាហ្នឹងជាប្រភេទយើងដាក់ category អូខេឥឡូវយើង refresh ម្ដងទៀតឃើញទេដូរបាត់ហើយអញ្ចឹងអាកន្លែងនេះវានេះទៅ movie អញ្ចឹងយើងអាចដាក់ថា fashion 1 fashion 2ដាក់ movie ខ្មែរ movie អីចឹងតែយើងដាក់ទៅយើងដាក់កន្លែងហ្នឹងបានអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការដូរមួយហើយបន្ទាប់មកដើម្បីដាក់ link នេះគឺកន្លែងចំណុចសញ្ញាធុងជ្រូកនេះមានន័យថាយើងត្រូវបង្កើត label វាមកថាយើងបង្កើត label movie មួយមកយកមកដាក់កន្លែងហ្នឹងកន្លែង menu ហ្នឹងអញ្ចឹងបានទៅរួចបើសិនយើងអត់បង្កើតយើងពិបាកចុចហ៎អញ្ចឹងយើងត្រូវបង្កើត label មួយទៀត
năng lại nó dương còn là chỉ cao bằng hai nhật đấng dương ai đầu môi môi mua lại nữa những đôi mua trẻ nhiệt được fashion trong đôi mua ấy cả ban fashion môi fashion pi sắp thì dương đấu tam chật dương này dương chọn đã tay hay bắt tiền năng hai cái này never Việt home design top view cái này đi hay chấm post style với nhà thì họ tha style để dương chọn đã rồi anh ấy dương ai đầu bàn này bán đi cái đầu bán để bán và sân chỉ che câu đã tiết tâu thầm che cái thầm che đi à lại tên ấy bên đây tha lại viết ghét bên đây tha dương thư cái edit lại name phải sân home below post ấy dương ai edit tông nó đại dương chọn ban của bạn này lấy dương châu mà cái lại layout máu địa cái lại để kịp hai những viên miền game chẳng cái lại ní là bây giờ đã đi miền business game chẳng chua nó chẳng lại nó dương ai đồ bán business game nó dương ai đồ đã chúng ấy cái đã tới dương đã tha cho các bạn đấy sale mũi sẵn tới này dương sale hay dương chọn đắng dương tiền mình chơi này dương tiền chẳng máu hay giờ mơ tới dương ai đồ thì tách fashion ấy tam chất để dương chọn bàn get below pop chẳng UVC pop up line get điជា business bên đây tha cái lại để dương ban cầm nọt lại thải tho là nó cứ mua viết thời đôi kia chỉ tu tới mua nó viết thời đừng lẹp bè này để mua thời lẹp bè tới cứ viên này tranh rụp nên tèm đòn ok anh ấy chi cái lại ní cứ dương add recent po chẳng cái lại nó cứ fit recent po cứ bên đây thải dương thực cả đã cái lại nó add top add recent po with get ok recent po with get chẳng cái recent po with get nữa mà đồng nà dương mơ lại nâng đã tha recent po with get recent po ok chẳng cái lại nâng cứ tầm mơ dựng đã lại này thế recent po with get click link add cho thải thò hay add code nâng recent po with get nơi tên đi ok chẳng như nơi hàng này hàng train chẳng dừng vô cổ để mà đã thế thôi ca đồng trăm tích hay đã trôi máu send for we get từ cả sale mối hay ok sale máu hay bắt top tiết để cái nông nắng viên miền một nghi tròn flick image dương ai đã flick xây xe nó dài đã khôi các bạn này ok lấy theo tông flick image giờ rụt bọc kia cho mà đã sẵn get code label để không thì mối with get kéo dương add get top máu label nơi lưa label là label ní ok chẳng anh đi find a population poll find a on Facebook JavaScript chẳng dừng đã câu lại năng máu ok chẳng lại nắng cứ ai đã tha flick flick KO bên đây từ và bạn thì mỗi sân chỉ dương vô là dương phơ tam ca này nòm chia sẻ internet dương mình tên internet ok đây flick image để dương bạn đã cầm đã hơi bị chành trắng image ok ai bắt đầu mà tiết lại reply URL này lại reply bên đây ta dương từ cả đồ này nè username mà phần mà nó chơi nó dựng đồ đã mình bao nhiêu đã bao nhiêu tới bị lột trả nhảy ai ní enable mobile template dương từ cả nó dương từ cả enable hỏi ói từ cả job no so desktop on mobile choose template below click your no chân cái lại nấu cứ dương cho mà làm template với ok trả máu đầm bay số template nắng lơ tầm rung desktop nó lơ tua sạp nhưng tua sạp cứ viên này tranh và hai nhảy đăng khơi được không ok thì mối
choose template edit check no so ok đó sale hồi chẳng hỏi enable fit full fit lại full fit đến lệch bòi gọi dương cho lệch bòi ok lại fit nó gọi dương vô lệch bòi chân được lại setting cái nè được trongนี้cái đàn đã hỏi đấy được lại setting thằng món vì miền lại full fit ok chân dương 10 cent lệch bòi ấy basic đắng full fit format po ok để sao tập viên miền ca cái chớn chẳng lại nên được trong other chẳng để sao tại blocker viên miền ca cái chớn chẳng full fit đang trâu ấy ok cái này nó cứ dương ban cầm nọt tam với cứ full fit lại liên này cứ no chẳng lại nó no cái trâu đáy hay search engine reference này cứ dương vô enable tầng on edit reference edit thì muối thì pay fit thay do description meta chẳng cái này nó có ok thay do description nó enable cả free video phần năng chào tê đó độ khỏi tiết rồi bắt đầu máu dựng cho sale hỏi add author description to find the code lại này description to find description author description cho một căn template hay tọa máu dương thứ ca chích sale đi đây thì ml đi đây thì ml nhằm prap mà hai ní bài chỉ luôn tích nè khác quạt toàn đấy mình đăng này dựng đại chẳng hỏi rong chạm đi internet dư mình tên không sau rong chạm tích ok lấy đạo đồng tiết ok hỏi hái nhưng cho mà lại nắng cho control so app làm bài search tọa máu dương pa cho so máu dương lại author ní cái lái nè cái lái description ní cứ bên đây tha np để kia chọn mưa ấy môi chứ nè chọn mưa antibot ấy môi chứ np để lụt mà đo nó lại author vì đừng lụt bằng cổ mà thế là miền tây để ra thì mỗi giờ bạn antibot chẳng dương lại ní dương cài máu ok cài đã mua ấy bỏ dương trong máu author chẳng thì họ thà ok chia sẻ sẽ câu khó sẽ so comment câu khó đây admin cho ok so admin click sale nắng cứ chỉ cần xài hay và tao mà tiết hỏi mình ấy tiết này go thôi thì bỏ content chẳng chấm nói mỗi tiết đây nhưng thử phơ nó cứ đã ta bọt cho mới nhiều ăn tập bọn cho mà đã nè này cho mới nhiều ăn tập bọn mà đã để có video hay tập mót thức ca cài là content mùi chùm luôn ok chẳng everyday ok chẳng dương đạn xe mùi máu ok ai demo touch new the back content này đồ back content nó mới cho hay cho lại setting đồ back content tập mọi tất cả backup content sẵn backup content giờ lại download cho TTA ok tập mọi cho mà lại settingវិញgiờ lại ở đây để kia là bây giờ import content ok chẳng thời ca do ta page vài thi máu cứ bên đây tha nhằm do ta phải ăn tập bọn để thời ca thế còn giờ mà thực tế
năng hà lâu ban hỏi import hỏi ở hỏi phần tái đôi chuyện toàn xài đúng không ok chẳng là lỡ tôi cắt tay chấm nốt buồn cho phần này cho thì ca public phần năng cho kéo về năng toàn public tế bên này ta đã bật ca tay chấm nốt bật đậm bay mơ thả tá bị tranh từ bài nà về để dựng đá máu cứ tranh chẳng chắc bên đây tầm rung đấy vì miền hai là nhiều phết để những dựng đá hai chắc là lại tạch lại business chẳng dương mơ lại nắng cái dựng ai độ bàn đá hay lại nhào sơ để dựng thật ca dựng cai ấy miền tầng o kia lại relate po hỏi chứ ná Facebook comment của miền đá nè resend ấy dựng đá hỏi population po sơ vì get chẳng chẳng cứ miền này lại nếu dựng ai tất cả độ bàn tí ho thà lấy giờ lẹp bè cái này ní vô mà đã này cái này business lại nè ai vì load lại đi play này lớn nắng nè cái này tạch lại business anh chẳng cứ cái này nắng lấy chập đàm vô sánh như theo một thiệt máu vài AdSense hay lệch thẻ blogger article chẳng ná ok cái này ní đã tha AdSense cho ok chẳng cứ dương thời ta xe soi đôi kia ok và to pi cái này nâng hói ta bị dương vậy chẳng hói cái này ní đã blogger new chẳng bị miền blogger ai này nhiều chẳng cứ ok cái này ní feature po hai mẹ thế ní chẳng lại ní đã tha blogger ok to một tiết nhiều chẳng lại ní đã nhiều máu sau càng lỡ anh thông các bạn phần nào khóm nhưng từ đặt lệ bè là lại content nhưng đặt lệ bè trong chỗ ok lấy chứ lấy tò mò fashion ok business là lấy miệng lại nó tập viết tập fashion ok new log action home việc po ok lấy hai như ca chặt mơ mới thật tá dương thu ca cầm nọt chẳng thấy bị tranh ọt đi bên đây tha dương thu ca cầm nọt đã chẳng cái bị tranh vậy mi thôi mình đâu phải nhé chẳng địa cái này home viết bị lâu po home viết bị lâu po này cứ dương tự đạo mạch tê mưa sân mình chào ok home viết bị lâu po này cứ dương thực ca cài mô vi sân cái này là thực cái dương cái business home viết bị lâu po chẳng cái này nắng dương đặt lệch thay cho ok home viết bị lâu po dương đã tha lệch thay mới tá vì tranh đai được tề mình ấy thế là template các cái design mà hào hay nè home viết bị lâu po chẳng cứ load hỏi lệch thay cho nào trong khối cứ bị load hỏi ai chẳng là đi resend po bao để dương ban cầm nọt ban đã cái tranh hỏi cái này đi publish hay chẳng lại Facebook social network ok hay nâng cái lại Vietgate mà chỉ hiện đi có dương và sẵn đã bán được đã tới ok cái lại ní add bên này chơi cam đấy cứ mình đây dựng đã khăn lừa lại nè thì cái lại dùng nội mỗi ní ok này social network flick image có new mày nó dương cũng đã trơn với dương đã thầm tập vào môi để cột pram tới ba ấy bỏ bài add độ cho edit để cho tới location show sharing ok chẳng dừng thứ ca đặt phần năng máu năng hai này ok mày đá hay tôi bị đào máu cái tranh trắng
រួចបាត់ឃើញទេយើងចុចប៉ុណ្ណឹងមករួចបាត់អានេះដែលយើងបានដាក់យើងអាច save time បញ្ចេញបញ្ចូល home new export recent population អានេះជាមុខងារផ្សេងទៀតដែលយើងត្រូវដាក់កន្លែង fit post អញ្ចឹងទៅហើយអូខេកន្លែងនេះ business social network click ស្អីយើង edit ទេកន្លែងហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតមានន័យថាយើងចង់យក line widget កន្លែងនេះយើងយក label ជាស្រ័យយក label ណាយកមកដាក់កន្លែងនេះឧទាហរណ៍ line fashion ឬក៏កន្លែងណាមួយដែលយើងចង់ដាក់ឲ្យដល់ពេលចុចទៅវា load ហ្នឹងឥឡូវឧទាហរណ៍ថាយក widget យើងយកមកដាក់កន្លែង widget ឬក៏ដាក់កន្លែង home មកដល់ច្រឡំរហូតនេះយកកន្លែង adsense label ហើយយកមកដាក់កន្លែង movie ដាក់កន្លែងណាមួយដែលយើងចង់ដាក់ណាអូខេអញ្ចឹងយើង copy ប៉ុណ្ណឹងមកមិនបាច់ទាំងអស់ក៏បានដែរត្រឹមកន្លែង slash អញ្ចឹងមក search ឥឡូវយើងចង់កែចូលមកកាន់ template ណាចូលមកកាន់ template មកអូខេហើយរងចាំបន្តិចអ៊ីនធឺណិតដើរយឺតគាំងបាត់ហើយហ្នឹងអូខេហើយស្ទើរនឹងគាំងមែនហ្នឹងហើយតោះមកយើងចាប់ផ្ដើម search label ដែលយើងបាន rename មុន YVV មកកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ថាតិចក៏បានដែរកន្លែងខាងក្រោមនេះអូខេខាងក្រោមយើងដាក់ label នឹងចូលមកកន្លែង fashion នេះយើងដាក់អីយើងដាក់ label ដូរមកយើងដូរឲ្យត្រូវឈ្មោះដូច label របស់យើងមកកាលហ្នឹងជាការបង្កើតនៅ menu គឺគេធ្វើអញ្ចឹងហើយនៅក្នុង blocker ខ្លះវាអត់បង្កើតអញ្ចឹងបង្កើតតាមរបៀបផ្សេងពីហ្នឹងអូខេហើយកន្លែងហ្នឹងដាក់តិចឥឡូវចាំមើលកន្លែងនេះកន្លែង movie ហើយនឹងកន្លែង fashion នេះគឺនឹងដូរតែម្ដងជាបង្កើតជា menu មួយទៀតគឺតិចឃើញទេហើយបន្ទាប់មកយើងយកមកនេះយក mouse យកមកដាក់លើហ្នឹងវានឹងចេញ menu ខាងក្រោមមួយទៀតអូខេអូខេអញ្ចឹងយើងយក mouse យកមកចុចកន្លែង menu ដែលយើងយក label យកមកដាក់ឡើង AdSense គឺវាលោតតបត់ណាតាក់ទង AdSense វាលោតចេញទាំងអស់តែម្ដងឃើញទេអាហ្នឹងគឺជា technique នៃការបង្កើតយើងដាក់ label ណាដែលមានយើងអាចកែបានដាក់នេះដកនោះចឹងទៅឥឡូវនេះគេមើលយើងកែច្រើនមែនតើហើយតាក់ទងនឹងកន្លែងចំណុចនេះ2015 ឯងយើងចង់ដូរក៏ងាយដែរគឺយើងគ្រាន់តែវាយ2015មក2015យើងដូរដាក់លុបអា5ចោលដាក់6ក៏បានដែរហ្នឹងហើយដាក់6ទៅយើងអាចដូរបាន tip content power ស្អី credit link អីចឹងទុកក្រោយទៀតហ្នឹងហើយតបមកឃើញទេវាចេញ2016ម្ដងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺយើងត្រូវការដូរប្រឹងតិចតួចកន្លែងនេះគឺយើងអាចដូរដែរវាមានលក្ខណៈដូចគ្នានេះគ្រាន់តែខ្ញុំមិនបាច់ទៅរៀបរាប់ទាំងអស់ទេគ្រាន់បង្ហាញថាតួអញ្ចឹងគឺត្រូវគឺលក្ខណៈធ្វើវាដូចតែគ្នាទេកែបន្តិចធ្វើតាមលំនាំនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងទៅគឺអត់មានបញ្ហាទេហើយបើសិនជាអត់យល់ឯណាអាចសួរទៀតបានព្រោះខ្ញុំដឹងថាអ្នកខ្លះទៀតប្រហែលជាតាមអត់ទាន់មានច្រើនណាទី1ដំបូងអញ្ចឹងគឺនឹងភ្លេចហើយចាប់នេះខុយអានោះខុយវាជាបំផុតហើយហ្នឹងហើយកន្លែងនេះដែរកន្លែង social network កន្លែងនេះគឺមានន័យថាយើងអាចដាក់កន្លែងពាណិជ្ជកម្មកន្លែងហ្នឹងឥឡូវយើងមើលទម្រង់ដើមណាអូខេនេះ feature post ខ្ញុំ feature post ក៏យើងអាចដាក់ចូលបានដែរកន្លែង feature post ហ្នឹង
ok lỡ cứ châu mà cái này mở feature po cái này feature po nó miễn chọn mình tên ok chẳng em châu mà đã cái này feature po mùi xanh layout feature po ok chẳng được không đi vì lại cái nào đôi ọt sơ lọ mình đăng ấy đã tay sẵn feature po đôi chỉ ọt toàn tầm trớ vì đã load ở khang này cho ai load lại đấy chẳng lại nó cứ thật cả code set up with new sticker chẳng cái này dòng này cái này khác đôi chữ bản đá new sticker rồi mở code với sẵn cái log code với mình ok feature bỏ trái mình code mình đấy code mình bên tay mà bị đã khó feature po chẳng lại feature po vì nó càng lơ cái chẳng remove cháu đi cho năng vĩnh chẳng feature po nó do dương do đã thả nhu của bán này đã chung lại bè châu máu ok này dương chậm đam mà mớ ta vì chành ót feature po cứ vì chành ok nhưng đã hỏi mình đang thử bị chành tệ feature po môi hai mới bị bài ok mẹ ròm tha đôi chị ở toàn tranh thế script add header ok lấy đã cái này mùi mới tin từ lẹ mong khô ok feature po là để dương tin từ lẹ mau bị bàn phần năng tái và sau này dương trong tin mà này vì ở toàn bàn ok ai chỉ miền mua lại đây vì ai ok lợi dụng đã phần năng ai chiều mỗi bị bảy ok how ya miền the quality năng có bị tới cái từ population po add touch new rồi có mọi bài chơi feature po bao add content cho po đã lại năng trớ network business new fashion add những đã lại ní Facebook social network home with below po đã hai đi sen po ở bao ấy chẳng cứ anh mình đây khóc như thế mình đây thay dương thưa tam ca này nòm để khi ban bằng hai hỏi năng ấy hay tất anh mình khóc như thế cứ được như hỏi
អូខេBoom ចេញចាំមកអរគុណសម្រាប់ការទស្សនានៅវីដេអូនេះបើមានចម្ងល់អាចសួរទៀតបាននៅក្នុងវីដេអូនេះ comment សួរហើយតបមក link នៅប្រមាណនឹងដាក់ឲ្យ download ទៀង reference link ឲ្យ download ទាំងអស់គ្នាតែម្ដងបាយ